Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tom là ai? Nửa đêm gửi cái quái gì vậy? Tôi cũng bị đánh thức, nhưng tôi không nói gì, bởi vì âm thanh này là từ điện thoại của tôi. Tôi nghi hoặc nhìn điện thoại, cảm giác hơi khó tin. Từ nhỏ tôi đã ngủ rất ít, vì vậy, trước khi đi ngủ đều tắt lưu lượng điện thoại di động. Điện thoại của tôi liên tục vang lên tin nhắn WeChat, hơi bất thường. Vừa mở điện thoại, thấy rồi, không hiểu sao mình lại bị kéo vào một nhóm WeChat là trạng thái cầm nói. Lúc này số người hiển thị là 129 người. Chào buổi tối, các hành khách thân mến. Lúc này một người vô danh lên tiếng. Tôi còn sốc hơn nữa, khi nào WeChat có thể ẩn danh? Tàu sắt ngừng hoạt động vì một số lý do. Thời gian ngừng hoạt động này. Mong các hành khách có thể đọc kỹ lời khuyên của nhóm này. Ghi nhớ quy tắc sinh tồn. Nhất định phải nhớ một. Chuyến tàu này dừng ở vùng ngoại ô nơi nhiệt độ và cái lạnh. Vui lòng đắp chăn bông, đừng để tay chân bao gồm cả đầu đẩy ra khỏi phạm 6 chăn bông. Bên ngoài lạnh và nguy hiểm, tàu sẽ được sưởi ấm vào lúc 3 giờ sáng. Chuyến tàu này cung cấp dịch vụ ăn uống miễn phí. Bánh mì trứng, nước khoáng đều được phát miễn phí. Xin vui lòng đợi tiếp viên hàng không mặc đồng phục màu xanh nhận thức ăn trong tay. Xin đừng để tiếp viên hàng không mặc đồng phục màu đỏ mua đồ ăn trong tay ba. Vì sức khỏe cộng đồng, xin đừng hút thuốc trong khoang tàu. Hút thuốc có hại cho sức khỏe. 4. Một khi tàu dừng, cửa nhà vệ sinh sẽ tự động khóa, không mở được. Nếu có người ở bên trong không ra được, xin vui lòng ngồi xổm xuống để không bị người ngoài cửa sổ nhìn thấy. Xem ở đây, trong xe lập tức chửi bới. Nhưng chẳng mấy chốc không khí trở nên yên tĩnh như đông cứng lại. Không chống lại ai kéo miệng tôi. Người anh em, cậu cũng vào nhóm này phải không? Lạ thật, không có bạn bè chung. Ai? Có thể dùng một lần, kéo nhiều người vào một nhóm WeChat. Đám đông vừa rồi ồn ào không lâu, đài phát thanh xe lửa đột nhiên truyền đến giọng cô gái ngọt ngào. Mọi hành khách chú ý. Bây giờ là 1 giờ sáng ngày 11 tháng 11 năm 2024. Do dịch bệnh không rõ ở trạm tiếp theo của tàu, công việc khử trùng đang được tiến hành. Chuyến tàu K104 sắp biên ghi khẩn cấp. Xin các hành khách đừng hoảng sợ, yên lặng ở trong tàu. Sắp đỗ tàu, tôi lập tức liên tưởng đến tin nhắn trong điện thoại. Đầu óc ồn ào, như một động cơ, cảm thấy tê da đầu. Thông tin trong nhóm là thật, có chuyện xấu sắp xảy ra. Tàu im lặng, không khí ngột ngạt thật buồn tẻ. Tôi nhảy ra khỏi giường và đi vệ sinh trước mọi người. Vừa xông vào, chỉ phát hiện phía sau có mấy bóng người xông xuống giường. May mà đầu óc tôi chuyển động nhanh, nếu không sẽ phải xếp hàng. Sau khi giải quyết nhanh chóng, tôi vừa định quay người đi rửa tay, đột nhiên có một cảm giác mạnh mẽ. Có một đôi mắt đang nhìn tôi. Từ ngoài cửa kính xe, tôi không thể kiểm soát bản thân, từ từ quay lại nhìn ra cửa sổ. Ngoài cửa sổ không biết lúc nào có một bóng đen đứng. Đôi mắt kia lóe lên phong bì màu đỏ kỳ lạ, cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Mắt bị khóa. Mặc dù trông giống hình người, nhưng đó không thể là con người. Lúc này tôi nghĩ đến tin nhắn trong nhóm WeChat. Tôi lập tức ép mình bình tĩnh lại, cơ thể dựa vào bồn rửa tay để không nhúc nhích. Ngừng thở. 3 phút trôi qua, ngay khi cảm giác đỏ bừng trên mặt tôi muốn nổ tung, cái bóng đó lập tức biến mất. Như thể anh ta chưa bao giờ xuất hiện. Bên trong rơi vào rồi phải không? Chuẩn bị đón năm mới bên trong. Mau ra ngoài, bên ngoài lại truyền đến sự thúc giục thiếu kiên nhẫn. Tôi vội vã chạy ra khỏi nhà vệ sinh. Sợ hãi đến cực điểm. Đó chắc chắn không phải là người, không phải con người. Đột nhiên có một tiếng hét kinh hoàng trong nhà vệ sinh, trong nháy mắt lại trở nên thê lương. Sau đó là tiếng đập cửa điên cuồng. Âm thanh va chạm, lại đột nhiên mọi thứ dừng lại. Mọi người bên ngoài nhà vệ sinh đều mở to mắt, giữ hơi thở, im lặng. Không lâu sau, cửa nhà vệ sinh tự động mở từ bên trong. Điều kỳ lạ là cánh cửa tự mở từ bên trong. Bên trong trống rỗng, người xếp hàng đi vệ sinh, nhìn vào bên trong. Quần áo sợ hãi càng thêm sắc nét, nhưng không ai vào được. Chỉ có tôi đoán được những gì vừa xảy ra bên trong. Chắc là bóng đen kia xuất hiện rồi. Theo suy đoán, chỉ cần là người đi vệ sinh đều sẽ gặp phải hắn. Nếu làm theo thông tin trong nhóm, có thể tránh được nguy hiểm. Nghĩ đến đây, lưng tôi mồ hôi lạnh. Tôi nhìn đồng hồ. Khi thông báo phát sóng đến là 1 giờ sáng, bây giờ là 1:20, phải nhanh lên giường. Trong đầu tôi nghĩ, lập tức chạy về giường của tôi, quần áo cũng không kịp cởi, trực tiếp vén chăn lên rồi chui vào. Lúc này, một tin nhắn nặc danh khác được gửi từ nhóm WeChat. Sắp dừng xe rồi. Thưa quý vị, hành khách ngủ, lời khuyên của tôi vừa rồi chỉ giới hạn ở giường nằm, không bao gồm ghế cứng và ghế mềm. Nếu bạn nghe thấy những chiếc tàu khác có âm thanh gì lạ vậy, đừng quan tâm, là ảo giác, là ảo giác. Đừng kiểm tra. Nguy hiểm. Không giới hạn ở các xe khác, nghĩa là sao? Tôi không hiểu. Lúc này WeChat lại gửi một tin nhắn. Ngày cuối cùng, đài phát thanh báo xe sẽ dừng lại, muốn chúng tôi xuống và đổi sang chuyến tàu khác. Cậu xuống xe rồi, gọi cho tôi đi, chúng ta có thể gặp nhau.
Kim là bạn học trung học và đại học của tôi, Dương Vĩ. Chúng tôi đã có cùng sở thích ở trường trung học, thường xuyên cùng nhau trốn học để lên mạng ngoài trường. Vì anh ấy bị tiêu chảy một lần. Hắn nói tiêu chảy đến mức tụt 3 cân, cho nên được đặt tên là ngu ngốc. Lần này chúng tôi hẹn đi du lịch cùng nhau. Bây giờ đang trên đường về nhà, do khách du lịch rất nhiều, tôi giành được giường nằm, tay hắn chậm, mua là ghế cứng. Nhưng tin nhắn từ Dương Vĩ trái ngược với gợi ý của tàu. Không đúng, người soát vé yêu cầu những người ngồi trên ghế cứng xuống và chuyển tiếp. Nhưng tại sao giường nằm của chúng tôi không nhận được thông báo? Ngoài ra, ở vùng ngoại ông này không có sân ga xe lửa. Làm sao có thể có chuyển tiếp tàu hỏa? Long Mặc Thiên sắp xuống xe rồi. Nhanh lên, đừng để quên đồ nữa. Dương Vĩ lại gửi tin nhắn. Tôi có thể cảm thấy đoàn tàu đang chậm lại. Sắp đỗ xe, không khí bên trong xe lạnh lẽo lạ thường, không ai nói gì cả. 2 ngày sau, không biết là giọng nói lớn nào đột nhiên hét lên một tiếng. Chết tiệt, những chiếc tàu khác đã xuống hết rồi. Sao không thông báo cho chúng tôi? Tôi không muốn ở lại 1 phút nữa. Sau đó tôi nghe thấy một lúc thu dọn đồ đạc. Âm thanh hiếm hoi. Hình như là mang theo đồ bỏ đi rồi. Người đó hình như đã hạ quyết rồi. Nếu không chúng ta cũng cùng đi xuống đi. Đồ ngốc muốn chết, đừng kéo theo chúng tôi. Bên trong tàu không an toàn. Bên ngoài vẫn ổn. Cuộc trò chuyện kết thúc ngay khi đoàn tàu dừng lại. Lúc này mọi người dường như đều hẹn trước. Không hẹn mà cùng nhau im lặng, dựa theo gợi ý. Giờ phải ngủ. Tôi nhẹ nhàng nhấc chăn lên một chân. Quả nhiên nhìn thấy vô số bóng người ngoài cửa sổ xuống xe. Từng hàng một đứng trong hoang dã. Thời gian vô thức đã đến hơn 1:30 rồi. Là thời gian ngủ được nhắc trong tin nhắn nặc danh đó. Tôi có linh cảm không tốt, gửi tin nhắn cho Dương Vĩ ngay lập tức. Ngu ngốc, cậu xuống chưa? Ngu ngốc đừng xuống. Đừng xuống xe. Nhưng tôi không nhận được trả lời. Tôi rất lo lắng, lập tức bật tắt tiếng gọi cho Dương Vĩ. Đầu trong chăn thở gấp. Trán đầu đầy mồ hôi. Sau khoảng 30 giây, điện thoại bị từ chối. Dương Vĩ không bao giờ cúp điện thoại của tôi. Đang hoặc là đột nhiên nhận được ảnh anh ta gửi đến. Trong ảnh chỉ có một vùng hoang dã tối tăm, không có gì khác. Ngoại hình có chuyện lạ rồi. Xe lửa đi rồi. Cậu đã xuống tàu chưa? Tôi mới phát hiện ra chủ đề được chụp trong ảnh. Đường dây xe hơi uốn khúc trong bóng tối. Trên đường dây không có xe lửa. Nếu xe lửa không tồn tại, vậy chúng ta đang ở đâu? Trong đầu tôi choáng váng. Đột nhiên nghĩ đến cái gì, mở phần mềm bán vé ngay lập tức. Sau đó, tôi phát hiện ra rằng tôi không thể tìm thấy chuyến tàu K104. Tôi ngừng thở. Chân tay lạnh. Trái tim dường như không đập vì chính mình, nhảy điên cuồng. Đột nhiên, Dương Vĩ lại gửi một cái WeChat xuống tàu hỏa. Bên ngoài có chuyện gì vậy? Tôi vẫn còn trên tàu, nhưng đợi lâu rồi cũng không trả lời. Cách âm của xe lửa rất tốt, có thể chặn 80% âm thanh bên ngoài. Nhưng thính giác của tôi từ nhỏ đã khác với người thường. Mặc dù vì điều này khiến tôi ngủ rất ít. Rất dễ bị đánh thức bởi một chút gió thổi cỏ. Mỗi lần ngủ đều phải tắt lưu lượng điện thoại di động. Lúc này bên ngoài xe phát ra tiếng ồn nhỏ. Tôi nghe rõ mà. Cái gì? Ông xã? Đừng giết tôi. Thần kinh tôi như dây cung, đang trong trạng thái căng thẳng. Âm thanh bên ngoài dần dần biến thành tiếng hét chói tai, khóc lóc thảm thiết. Sự lạm dụng bừa bãi xen lẫn với âm thanh giòn giã của xương gãy. Chuyện gì đã xảy ra ngoài đó? Một khi sự tò mò của con người tăng lên thì khó có thể tự kiểm soát được. Sự căng thẳng bất an buộc tôi phải tìm hiểu. Sau một cuộc đấu tranh dữ dội, tôi hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm muốn bật chăn lên. Một cước lén nhìn ra ngoài cửa sổ. Ngay lúc này, một âm thanh kỳ lạ đột nhiên ngắt lời tôi, giống như tiếng giày cao gót dẫm trên sàn nhà. Trong một chiếc xe yên tĩnh có vẻ rất lạnh. Phụ nữ đi giày cao gót thông thường sẽ chú ý nhẹ nhàng. Âm thanh này rõ ràng là khác nhau, giống như tiếng xương đập xuống đất. Âm thanh càng ngày càng gần. Không chính xác. Hắn ở ngay trước mặt tôi. Giác quan thứ 6 của con người khi gặp khủng hoảng rất chính xác. Tôi có thể cảm thấy bên ngoài chăn bông có một đôi mắt đang nhìn trộm tôi. Tôi nhớ trong nhóm, xin vui lòng cố gắng ngủ trước 3 giờ. Đừng lên tiếng, có thể giả vờ ngủ. Ngón tay nắm chặt một góc chăn, sử dụng tín hiệu suy nghĩ để ép mình ngủ. Tôi cố cắn môi dưới, không để miệng phát ra âm thanh, ngay cả tiếng thở cũng phải ngăn lại. Máu dường như về không. Mí mắt dần dần nặng hơn. Trái tim đang đập điên cuồng. Vô tình tôi đã ngủ quên. Không biết đã bao lâu, tôi bị đánh thức bởi một cơn nóng. Trong xe vẫn yên tĩnh như mọi khi, tôi không nghe thấy gì cả. Tôi nhìn điện thoại, phát hiện đã là 3 giờ sáng. Khi tôi thở phào nhẹ nhõm, tai nạn xảy ra. Con tôi, em bé của tôi đâu? Ai đã bắt con trai tôi? Chiếc xe đang hoảng loạn. Cô khóc cái gì chứ? Muốn dẫn thứ đó tới đây không? Câm đi, anh muốn rớt tất cả chúng tôi sao? Mặc dù nói đã là thời gian an toàn rồi, nhưng những hành khách căng thẳng vẫn sợ hãi. Vừa rồi các bạn cũng nghe thấy rồi phải không? Tiếng bước chân kỳ lạ đó. Vừa nãy ở đầu giường tôi, giọng nói đó cứ vang lên. Mọi người đều nói về việc vừa mới đến thế giới kỳ lạ. Không ai quan tâm đến người phụ nữ mất con. Ngay lúc này, một người đàn ông nóng tính đứng dậy.
một cái tát vào mặt người phụ nữ đó. Khóc đi. Phụ nữ là sự ích kỷ của Tom. Cô muốn giết chúng tôi à? Con tôi, em bé của tôi vừa ở trong cốc. Nó đi rồi, chắc là bị đánh cắp rồi. Ai đã cướp nó? Có phải là thứ vừa rồi không? Đưa con cô ta đi. Tôi biết rồi. Trong nhóm thực ra không phải nói, chỉ có đắp trong chân mới là an toàn nhất sao? Chắc là con của cô ta. Chân trùng bên ngoài, bị thử đó phát hiện. Không phải, tôi rõ ràng đã che cho em bé rồi, tôi đã che xong rồi. Ngay lúc này, WeChat của mọi người đều giống nhau. Nhận được tin nhắn rồi, mọi người chú ý, tàu sắp đến trạm tiếp theo. Hãy chắc chắn để đọc kỹ lời khuyên này. Hãy nhớ, hành khách lên xe rất nguy hiểm. Họ không giống các bạn. Xin hãy nhớ đừng có bất kỳ tiếp xúc nào với họ. 2 chảo bánh mì do tiếp viên tàu hỏa cung cấp. Nước trứng không tính phí. Không có thức ăn nào khác trên chuyến tàu này. Không cung cấp thực phẩm khác 3. Hành khách trên xe sẽ ăn thức ăn lạ. Đó là sản phẩm địa phương, đừng ghét. Khiếu nại về hương vị thức ăn của họ. Cái trước sẽ chọc giận họ. 4. Đừng ăn thức ăn họ cho bạn. Nếu họ cho bạn thức ăn, xin hãy nhận nhưng đừng ăn. Đừng sợ hãi bởi hình dạng của thức ăn. 5 trong số họ có thể có khuôn mặt giống hệt người quen của bạn và tính cách giống nhau. Hãy nhớ đây là ảo giác. Ảo tưởng họ không quen thuộc với các bạn. Hành khách trên giường tầng 6. Cẩn thận đừng nhìn dưới gầm giường. Tiếng động lạ dưới gầm giường. Đó là chuyện bình thường. Đừng quan tâm. Ngủ đi. 7. Đừng ăn lẩu hầm nội tạng. Lúc này, một cái đẩy xe nhỏ thanh âm vang lên ăn khuya. Bữa tối miễn phí. Muốn ăn thì có thể ăn thoải mái. Tôi không có cảm giác thèm ăn, nhưng nhân viên xe đẩy đi ngang qua, tôi vẫn đề cập đến giọng điệu. Cho tôi một ổ bánh mì, một chai nước đã sẵn sàng. Dù sao lần sau đồ ăn không biết còn bao lâu nữa. Khi tôi lấy bánh mì, tôi đặt nó bên cạnh gối. Lúc này tốc độ xe dần chậm lại. Bên ngoài cửa sổ xuất hiện một trạm. Nhưng đài phát thanh tàu hỏa hoàn toàn không nhắc nhở đến trạm. Tôi thấy trên nền tảng đó, có người xếp hàng chờ lên xe. Đột nhiên tôi liếc nhìn màn hình điện thoại. Chú ý tin nhắn nặc danh trong nhóm. Lúc này, đã thu hồi lại rồi. Tại sao phải thu hồi lại? Không phải gợi ý sao? Vài giây sau, nặc danh gửi một tin nhắn khác. Các bạn chú ý nhé. Một con sói đã vào đàn cứu. Lúc này có một cảm giác thất vọng. Xe lửa dừng hoàn toàn rồi. Tôi nhìn ra bên ngoài. Vô số bóng người chạy trên sân ga. Gọi vội. Chuyển hành lý ồn ào mang theo khói lửa. Như thể mọi thứ đã xảy ra trước đó chỉ là một giấc mơ thật. Nhưng một giọng nói nhắc nhở tôi rằng đó không phải là một giấc mơ. Con trai, ai nhìn thấy con tôi? Con yêu, đừng sợ. Mẹ đến rồi. Người phụ nữ tìm kiếm đứa con đã gần như phát điên rồi. Đi bộ xung quanh trong làn đường. Điều kỳ lạ là hành khách lên xe ở trạm này giống như không thể nhìn thấy cô ta. Nằm mơ trước người phụ nữ nói chuyện phiếm này. Khu khụ tìm kiếm khô héo. Một người đàn ông đã để lại hành lý của mình trên bảng xếp hạng. Một người đàn ông mặc áo khoác dày. Người đàn ông mặc quần áo dày, đặt nửa thân dưới vào chăn. Bằng cách nào đó, hắn cho tôi cảm giác không ổn. Nó giống như ngựa vằn so với sư tử trong tự nhiên. Chó săn, có cảm giác khủng hoảng bẩm sinh. Hắn đang cầm một cái gì đó. Miệng nhai ra âm thanh rõ ràng. Mượn ánh mắt của tôi nhìn chằm chằm hắn không buông. Người đàn ông đột nhiên vén chăn lên tiến về phía tôi. Tim tôi đập thình thịch. Hơi thở tĩnh lặng. Hắn đang làm gì vậy? Anh đói không? Nắp bao bì nhựa nhét vào lòng bàn tay. Cảm ứng lạnh. Giống như khi tiêm. Cảm giác bác sĩ dùng tăm bông giúp bạn khử trùng. Tôi mời bạn ăn chân gà. Đừng nhìn tôi nữa. Người đàn ông cười. Biểu cảm lại lạnh lẽo tê liệt. Nói xong liền trở lại giường của mình. Ăn tiếp đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Hóa ra là tự mình suy nghĩ mù quáng. Có vẻ như anh ta không biết gì cả. Lên chuyến tàu này có ý nghĩa gì? Tôi nhìn vào túi nhựa trong tay. Giây tiếp theo, cơ thể tôi lạnh lẽo và cứng đờ. Xích nữa thì ném đồ ra ngoài. Vậy tôi nhớ một trong những gợi ý của nhóm. Khách hàng lên xe đưa thức ăn cho bạn. Có thể không ăn, nhưng phải chấp nhận. Tôi cố nén nỗi sợ hãi. Đặt tay to như lòng bàn tay tôi. Lấy móng gà của 5 móng vuốt. Đặt nó vào gối. Sao anh không ăn? Người đàn ông quay đầu lại nghi ngờ hỏi tôi. Đồng thời tôi nhìn thấy bên cạnh mắt anh ta đang nhảy múa. Tôi tạm thời không đói. Lát nữa đói rồi mới ăn. Ừ. Người đàn ông lau tay, ngủ trong chăn. Tôi nín thở. Sau khi xác nhận hắn ngủ, mới dám lau mồ hôi trong lòng bàn tay. Có thể xác nhận người ở đối diện căn bản không phải là người. Hắn ăn căn bản không phải là chân gà, mà là tay người. Nghĩ đến đây, toàn bộ cơ thể tôi bị chôn vùi trong chăn. Không dám ngủ, chặt chẽ. Tôi mở điện thoại ra, đã thấy tin tức mới nhất. Các bạn chú ý nhé. Một con sói đã vào đàn cứu. Lúc này chức năng cấm chat trong nhóm bị tắt. Ngay lập tức có người tắc kẻ nặc danh. Chúng ta phải làm gì bây giờ? Mấy người trên giường bên cạnh tôi đi hút thuốc. Không bao giờ quay lại. Giờ có người lên giường.
ngủ trên giường của họ. Nhưng chúng tôi vẫn chưa đến trạm để xuống xe. Tại sao bạn muốn ẩn danh? Tại sao bạn biết nhiều lời khuyên như vậy? Chẳng lẽ ngươi và bọn họ cùng một phe? Hay anh là chủ mưu? Vô số tin nhắn đã nhấn chìm lời nhắc trước đó. Vô số câu hỏi quan trọng được hỏi. Người nặc danh chỉ trả lời 4 chữ, xin hãy tin tôi. Sau đó không còn lời nào nữa. Tôi cũng nhấp vào ảnh đại diện của nặc danh, hỏi ra câu hỏi mà trong lòng muốn biết câu trả lời nhất. Tôi phải làm gì để ra khỏi chuyến tàu này an toàn? Đừng tin ai, kể cả tôi. Đến trạm cuối, xuống xe và rời đi là an toàn. Đầu óc tôi mạnh mẽ, không phải người nặc danh vừa nói xin hãy tin tôi sao? Sau 5 giờ sáng, tôi không còn là tôi nữa. Xin đừng tin tôi. Tôi cũng muốn hỏi tại sao. Người đàn ông ở đối diện đột nhiên lạnh lùng hỏi tôi, anh đã ăn chân gà chưa? Tôi không đói. Nhớ ăn, tôi chiếu lệ vài câu. Trong nhóm lại nổ nối. Tôi và bạn gái đi vệ sinh. Hắn đột nhiên la hét trong nhà vệ sinh, sau đó biến mất. Tôi nhìn thấy một bóng người màu đen ngoài cửa sổ. Không phải bóng người. Đó không phải là người. Những người mới lên xe, mắt họ sẽ đỏ rực. Và anh ta đưa cho tôi một gói móng heo, nhưng đó rõ ràng là chân người. Hắn thúc giục tôi ăn. Tôi phải làm gì? Người cuối cùng hỏi, gặp phải vấn đề tương tự như tôi. Nhưng người nặc danh không còn một câu trả lời nào nữa. Đó là khi tôi nhận thấy số người tìm kiếm đã tăng từ 129 người trước đó giảm xuống còn 72 người. Những người khác là rút lui sao? Vài phút nữa, tiếng xe đẩy lại chậm rãi đến gần. Bữa tối bán bữa tối rồi. Tất cả đều là đồ ăn nhẹ đặc sản địa phương. Cách chăn, tôi có thể ngửi thấy một mùi khó chịu, giống như máu người. Đều có đồ ăn nhẹ gì? Thưa ông, chúng tôi chỉ có thịt hầm. Tất cả đều là nguyên liệu được lựa chọn tốt nhất, hương vị độc đáo. Mềm ơn, cứ nấu cho tôi. Tôi sẽ ăn cái này. Tò mò là, tôi lén lút nhấc chăn lên một chân. Chỉ thấy một người mặc màu đỏ, người phụ nữ mặc đồng phục tiếp viên cầm một cái bát nhựa màu đỏ. Và trong cái bát đó là một lớp súp đỏ, kỳ lạ. Trong nước súp là màu trắng nhạt. Miếng thịt phồng lên, có mùi tanh nồng nặc. Tôi cảm thấy sợ hãi, cuối cùng cũng phản ứng. Gợi ý nhóm nói rồi, trên xe không có tiếp viên màu đỏ. Hơn nữa trên xe cũng không có bán thịt hầm. Ăn chả xương không? Nhà ăn vừa ra khỏi nồi nóng thật sự là... Hắn lại có thể nhìn thấy mắt tôi lộ ra khỏi chăn. Tôi nhanh chóng điều chỉnh hơi thở, ổn định tâm trạng, không để giọng nói của mình tỏ ra sợ hãi. Không, tôi không đói. Chân gà ăn chưa? Chưa. Đàn ông không nói chuyện nữa, lấy bát nước sốt lên uống một ngụm nước súp, thêm một miếng thịt trắng dày nữa. Người bụng to nhét vào miệng. Tôi rút vào cốc. Nghe tiếng nhai của hắn, nhắm mắt lại và kìm nén nỗi sợ hãi. Chỉ có người nóng mới không có lông. 5 giờ sáng cuối cùng cũng đến rồi. Trong nhóm lại vang lên tiếng báo hiệu, các bạn hành khách. Chuyến tàu 104 sắp đến ga cuối. Vui lòng đọc kỹ các mẹo của nhóm này, thuận tiện để kết thúc chuyến đi của bạn. Một chuyến tàu cung cấp món hầm ngon. Là đồ ăn nhẹ đặc biệt, các vị hành khách bạn bè có thể yên tâm mua nếm thử. Tiếp viên của chuyến tàu này, tất cả đều mặc đồng phục màu đỏ. Đồng phục màu đỏ là đồng phục quy định của tiếp viên tàu hỏa. Màu sắc, bạn có thể tin tưởng họ. Hãy chắc chắn duy trì sức khỏe cộng đồng trước khi đến nhà ga. Hút thuốc thì vào nhà vệ sinh hoặc trong ngăn hút thuốc ở ngã ba xe ngựa. 4. Tất cả hành khách phải tin tưởng lẫn nhau. Tạo môi trường hài hòa. Lời nhắc này gần như hoàn toàn giống với hai cái trước. Nhưng người nặc danh có một điều nhỏ nói sau 5 giờ. Hắn không còn là hắn nữa, đừng tin anh ta nữa. Chẳng lẽ người nặc danh có vấn đề? Bây giờ tôi phải nói chuyện với nhóm. Cách làm có ngược lại không? Tôi cắn răng. Trong trạng thái căng thẳng kéo dài, nước tiểu của tôi đã đến. Đau bàng quang dữ dội. Đợi vài phút, tôi vẫn kẹp chân, mang giày vào và chạy vào nhà vệ sinh. Đèn pin điện thoại di động bị tôi mở đến mức lớn trong chiếc tàu tối đen hoàn toàn yên tĩnh, giống như đột nhập vào một ngọn núi hoang vắng. Cầu nguyện trong lòng, cầu nguyện liên tục, đừng bao giờ đụng phải bất cứ thứ gì kỳ lạ. Đẩy cửa nhà vệ sinh ra, đèn bên trong cháy trắng. Không có gì, tôi hít một hơi thật sâu và bắt đầu giải quyết vấn đề sinh lý. Ngay sau khi kết thúc, vừa kéo khóa lên, cảm giác mạnh mẽ nhìn trộm lại ập đến, quay mặt lại và ngạc nhiên. Bóng đen của hắn không xuất hiện nữa. Nếu tôi đã chuẩn bị tâm lý từ lâu rồi, nhưng vẫn là bởi vì sợ hãi suýt nữa kêu lên thành tiếng. Bởi vì lúc này bóng đen không chỉ là hắn một mình. Ngoài ra còn có vô số cái đầu dày đặc, cùng nhau, mắt trắng bệch, nhìn chằm chằm vào tôi cùng với anh ta. Một trong số đó là Dương Vĩ ngu ngốc đã chết của tôi. Tôi gần như sợ chết khiếp. Nhưng cái đầu này có phải là những người xuống xe không? Những ý nghĩ xấu xuất hiện trong đầu tôi, đồng thời cũng là vô cùng bất lực và buồn bã. Bạn tôi chót rồi, và tôi chỉ có thể che mũi và miệng, dùng tay che hơi thở lại, ngồi trên mặt đất, sợ hãi, bất lực. Và tôi nín thở. Nhưng lần này không giống lần trước. Lần trước bóng tối rời đi trong 1 phút sau, lần này lâu hơn.
Hắn vẫn không đi, tôi cảm thấy trời đất chuyển động, miệng sắp phun ra bọt trắng. Ngay khi tôi sắp chốt ngạc, cảm thấy phổi sắp nổ tung, bóng tối và những thứ đó mới biến mất khỏi cửa sổ. Chết tiệt, Tom, tôi sẽ không bao giờ đi vệ sinh nữa. Tôi trở về giường với vô số đôi mắt đỏ do thám. Leo lên giường, lúc này tôi đã sợ đến mức đói rồi. Nhặt bánh mì dưới gối, cho một miếng lớn vào miệng để nhai. Một miếng xuống tôi lập tức cảm thấy không khỏe. Không phải bánh mì, tôi thấy đó là túi chân gà đó. Ngay khi tôi buồn nôn muốn nôn ra, tai nhạy cảm nghe thấy tiếng hút trà. Là người ở đối diện, ánh mắt hắn đang lén nhìn chằm chằm vào tôi trong bóng tối. Nếu tôi nôn, liệu hắn có phát hiện ra tôi không giống hắn không? Nghĩ đến đây, tôi nhét toàn bộ móng gà vào miệng. Cách ăn mặc nhai. Gật đầu có nghĩa là hương vị tốt. Khoảnh khắc tiếp theo tôi chui vào chăn lấy nước uống. Một cái miệng, nhổ chân gà 5 ngón tay có mùi tanh vào túi nhựa. Sau đó tôi nhét bánh mì vào miệng, nhai lớn khi ngẩng đầu lên một lần nữa. Giả vờ như đang ăn chân gà, sau đó uống một ngụm nước nuốt xuống. Anh ăn chân gà sao không nhổ xương? Xương cũng rất ngon, chỉ cần nghiền nát là được. Vâng, anh đã ăn chân gà. Người đàn ông nói xong sẽ không lên tiếng nữa. Tôi im lặng, đặt chân gà nhổ vào dưới khăn trải giường, lại nhấc chăn lên rồi ngủ. Chào bạn. Nhà ga tiếp theo, Giang Thành, sắp đến rồi. Xin vui lòng đóng gói hành lý. Chuẩn bị xuống tàu rồi. Ánh sáng vàng trong mắt tôi, cuối cùng cũng nhìn thấy hy vọng sống. Nhưng giây tiếp theo, trong nhóm đột nhiên gửi tin nhắn, thưa quý khách, trạm cuối sắp đến rồi. Nhưng không phải ai cũng có thể ra khỏi xe an toàn. Chỉ có toa 12, đó là cuối đoàn tàu. Chỉ qua cửa xe đó mới có thể ra ngoài an toàn. Các cửa xe khác đều là cửa chớp và chỉ có thể đi qua một người. Đùa tôi đấy. Nhìn thấy trạm rồi. Bây giờ bạn nói chỉ có thể rời đi một mình. Mọi người đều điên cuồng chửi thề tắc kẻ nặc danh. Tôi thầm mừng. May mà tôi đang ở toa 12. Nhưng cũng có nhiều đối thủ cạnh tranh. Làm sao? Làm thế nào để đến cửa xe trước những người khác? Tôi phải sống. Tôi không muốn chết trẻ. Đột nhiên trong đầu tôi đau nhói. Không, tôi cảm thấy có gì đó không ổn với con đường. Nặc danh anh ta đang nói dối. Sau 5 giờ anh ta sẽ không còn là anh ta nữa. Nửa tiếng nữa. Trong xe số 12 có rất nhiều người. Tất cả đều được lấy từ xe phía trước. Anh trai lộ ngực. Quyết tâm. Nhưng tôi vẫn nằm trên giường. Thậm chí may mắn hắn vui vẻ nhìn bọn họ. Một nhóm người tranh giành một lối ra. Trạm Giang Thành. Chào bạn. Chuyến đi này sắp đến trạm cuối. Hãy đóng gói hành lý. Coi chừng người già và trẻ em. Chuẩn bị xuống xe. Đừng chen chúc. Cùng với âm thanh radio, tàu chạy vào sân ga trống. Lúc này bình minh đến, biểu tượng hy vọng vào ngày mai. Ngay khi cánh cửa mở ra, đám đông chen chúc về phía cửa toa 12. Người phía trước sắp xuống xe, nhưng lại bị người phía sau nắm cổ họng, đập trên mặt đất. Sớm thôi, khi vô số người mất hơi thở dưới chân đông đúc, và tôi tận dụng cơ hội để ở trong đám đông hỗn loạn, bị vấp ngã. Đám đông giống như thương hiệu Damano, rơi về phía trước. Tôi cầm ba lô và ông lên, bước trên thảm đỏ của người bị ngã, nhanh chóng chạy qua. Không phải cửa số 12 ở cuối toa 12, mà là cửa trước của toa 12 theo hướng ngược lại. Tôi cười điên cuồng, nước bọt trong miệng bay ra. Đột nhiên tôi nhìn thấy một cô gái trước mặt tôi, cần phải đi qua cửa để rời đi. Thì ra tôi không phải là người duy nhất nhìn thấu những lời nói dối của kẻ nặc danh. Mặc dù chỉ có thể rời bỏ một người có thể là nói dối, nhưng tôi vẫn phải bảo hiểm. Tay cầm của chiếc ông dài trong tay là phần cuối của hệ thống. Có một khúc qua, một kẻ tôi đã cố gắng hết sức. Kim loại sander giúp mất cả chân của cô gái đập vỡ âm thanh xương vỡ. Cô gái hét lên đau đớn, ngã xuống đất. Tuyệt vọng không cam lòng nhìn tôi. Xin lỗi người không vì mình. Trời đất diệt. Tôi để lại một lời, nhảy qua bụng cô ta, bay ra khỏi cửa xe. Đúng như tôi mong đợi, không có nguy hiểm ngoài cửa, chỉ có lối ra an toàn. Tôi điên cuồng chạy về phía lối ra an toàn. Cái gọi là cửa số 12 đã có một vụ dẫm đạp nghiêm trọng. Người có đôi mắt nhấp nháy ánh sáng đỏ đột nhiên biểu cảm im lặng, tấn công những kẻ ngu ngốc này. Đây là những thứ cuối cùng tôi nhìn thấy từ khóe mắt. Còn người may mắn thoát ra khỏi cửa số 12 cũng không sống sót, cuối cùng trốn thoát theo lối đi an toàn. Chỉ còn lại tôi và 19 người khác. An toàn rồi, ha ha, an toàn rồi. Sau khi tháo dỡ, cuối cùng đã thoát khỏi cuộc sống. Mẹ của Tom sẽ không bao giờ đi tàu nữa. Trong tất cả chúng ta, một mặt niềm vui của kiếp sau. Khi ra khỏi lối ra, đột nhiên trong lòng tôi dâng lên một hồi kích động. Chuyện gì vậy? Cách đó không xa vô số người đang ở lối ra đón tiếp. Nụ cười trên khuôn mặt họ, nó làm tôi nhớ đến những gì tôi nhìn thấy trong nhà vệ sinh. Những người chào đón này rất khác thường. Nụ cười trên mặt cứng ngắc quá. Đột nhiên mắt tôi sáng lên, nhìn thấy một số hình ảnh khó có thể nhìn thấy nhất. Người đầu tiên là một người bạn ở khoang đầu tiên của tôi. Hắn đã biến mất trong nhà vệ sinh rồi. Thứ hai, con là bạn tốt của tôi từ trung học đến đại học Dương Vĩ. Anh ấy đã xuống tàu giữa chừng từ lâu rồi. Lần cuối cùng tôi nhìn thấy bóng của anh ấy, tôi đã ở trong nhà vệ sinh. Người thứ ba là một phụ nữ để tóc dài. Người phụ nữ đang tìm kiếm đứa con của mình. Và lúc này, đứa con của cô ấy đang ở trong vòng tay.
Chuyện gì vậy? Tại sao họ lại ở đây? Cực kỳ hoảng loạn, sợ hãi. Mất mát lan tỏa trái tim. Rốt cuộc tôi đã trốn thoát, vẫn rơi vào một vực thẳm đen tối khác.